Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Trong ngày tận thế, tôi tích trữ đầy đủ vật tư, trốn trong ngôi nhà an toàn. Mà đám người nhà có lòng tốt thái quá của tôi đang tự gánh lấy hậu quả. Thời tiết nhiệt độ cực thấp bất ngờ ập đến. Khi mọi người đến việc ăn còn khó. Anh trai thánh mẫu của tôi, thế mà bảo tôi đem thức ăn ra phân phát cho hàng xóm. Tôi không đồng ý. Bố mẹ tôi đều hùa theo anh ta, buộc tội tôi xấu xa, ích kỷ. Trong lòng tôi cười lạnh, mặt không biểu cảm nói, tôi không biết yêu thương sao? Được rồi, vậy tôi sẽ cắt đứt quan hệ với các người. Tất cả đồ dùng trong nhà đều để lại cho các người. Từ nay về sau ân đoạn nghĩa tuyệt. Tôi trực tiếp đóng cửa và đi. Tôi cũng không vội đi, cứ như vậy đứng ở cửa chờ 1 phút. Phát hiện thật sự là không có ai đuổi theo ra ngoài. Thuyết phục tôi trở về, bây giờ tôi hoàn toàn từ bỏ rồi. Lẽ ra phải biết, cha mẹ ưu ái con trai hơn con gái. Họ luôn quan tâm đến đứa con trai tốt của họ. Khi còn nhỏ đã bỏ tôi ở nhà bà ngoại ở quê. Năm mới cũng sẽ không quay lại thăm tôi một lần. Như thể họ mới là một gia đình 3 người thật sự. Sau khi vào đại học, tôi cũng đã cầu xin rất lâu. Họ mới đồng ý để tôi sống với họ. Thậm chí không có phòng cho tôi ở nhà. Tôi chỉ có thể ngủ trong phòng khách. Còn, người anh trai tốt bụng nhất trong mắt người khác. Anh ta chưa bao giờ nói một lời nào thay cho tôi. Anh ta khoan dung với người ngoài, khoan dung với bản thân, chỉ là không khoan dung với tôi. Tôi trở về nhà mình. Nhanh chóng lắp đặt cửa chống trộm gia cố. Và hàng rào sắt đều khóa hết. Căn phòng này có hàng rào thép, ngay cả cửa sổ cũng có. Tôi nghĩ trong ngày tận thế, chắc chắn là một ngôi nhà an toàn tốt. Và 3 người ở tầng 4 cũng sẽ không biết. Tôi có nhà riêng và ở cùng tòa nhà với họ. Tôi nằm trên giường lướt điện thoại. Nhìn thấy trong nhóm cộng đồng, anh trai tôi bảo hàng xóm đến nhà lấy thức ăn. Đó là hàng hóa mà tôi trong những ngày đã được lưu trữ trước đó. Không ngờ có thể gồng gánh đến mùa đông lạnh giá sau ngày tận thế. Nhưng vấn đề chính sau khi toàn cầu trở nên lạnh hơn, đó là thiếu thức ăn. Và thời tiết cực lạnh này cũng không thể trồng trọt được. Thực ra trước đây tôi không muốn chia thức ăn, cũng là vì suy nghĩ cho 3 người bọn họ. Dù sao cũng chỉ còn lại mấy thùng mì ăn liền. Nhưng bây giờ tôi đã đi rồi, không cần phải lo lắng cho họ nữa. Có thể chuẩn bị thức ăn cho họ đã là hết lòng rồi. Đây cũng coi như là trả ơn họ đã sinh tôi ra. Đời này duyên phận với cha mẹ anh em đã hết. Nhưng báo đáp có tốt cũng có xấu. Với sự hiểu biết về tên vừa ngốc vừa đạo đức giả đó, để lại mấy hộp mì gói cho anh ta, đó là quyết định đúng đắn nhất. Bởi vì trong những ngày tận thế, tính cách cống hiến quên mình này thật hiếm có và quý giá. Không thỏa mãn trái tim thánh mẫu của anh ta, tôi sẽ cảm thấy hơi ngại. Nhưng cuối cùng anh ta sẽ tự chịu hậu quả. Đặt điện thoại xuống và nằm trên giường, tôi nhớ lại những gì tôi đã trải qua. Trước khi vào đại học, học phí và chi phí sinh hoạt của tôi đều do bà ngoại đưa. Thực ra, tôi cố gắng muốn ở nhà bố mẹ, cũng chỉ là muốn giảm bớt một chút gánh nặng cho bà ngoại. Chỉ là không ngờ sau này bà ngoại lại đột nhiên qua đời. Sau đó, khi tôi trở về nông thôn để sắp xếp di vật, tìm thấy một tờ bất động sản và một lá thư. Chủ hộ của giấy chứng nhận bất động sản là tên tôi. Từ bức thư đó, tôi biết đây là căn phòng bà ngoại đã mua từ lâu rồi. Tất cả những gì muốn là đợi sau khi tôi tốt nghiệp thì có thể sống trong ngôi nhà này, vẫn ở bên bà ấy như khi còn nhỏ. Ai biết được lại có chuyện xảy ra. Điều ước này sẽ không bao giờ thành hiện thực nữa. Không nhớ lại nữa, tôi đẩy tủ quần áo ra, để lộ một cánh cửa trống nổ dày. Đây là trước khi tôi biết ngày tận thế sắp đến, bắt đầu xây dựng nơi ẩn náu. Lúc đó mọi người đều cho rằng ngày tận thế đến là tin đồn. Nhưng tôi lại tin là thật sự rồi chuẩn bị. Bởi vì từ nhỏ tôi đã không có cảm giác an toàn, cho nên chỉ nghĩ cho dù không phải là vì tận thế thì cũng dành cho trường hợp khẩn cấp thôi. Tôi dự trữ rất nhiều thức ăn ở đây, đặc biệt là bánh quy nén và nước khoáng. Tôi có hàng trăm hộp. Dưới thời kỳ tận thế là lúc lòng người nguy hiểm. Tôi không dám đánh giá thấp sự đáng sợ của lòng người. Muốn sống sót nhất định phải thật bình tĩnh. Đừng thương xót, tôi chưa bao giờ nghĩ có ai sẽ giúp tôi. Chỉ muốn được một mình đối diện. Khi tôi thức dậy vào buổi tối, nghe thấy tiếng nói chuyện ồn ào bên ngoài cửa phòng. Tôi đứng dậy và đi ra cửa. Tôi nghe thấy ai đó tức giận nói mẹ kiếp. Phí một chuyến rồi. Mì ăn liền bị cướp hết rồi. Đừng có ngốc. Lúc này mới đi mấy người. Nhà đó nói không còn nữa. Đây rõ ràng là không muốn cho. Nghe họ chửi mắng, tôi nhịn cười.
Tôi biết ngay mà, sự hào phóng giả tạo của thánh mẫu không thể nào thực sự lấy tất cả vật tư ra được. Nhưng muốn làm người tốt trong ngày tận thế, nếu lại không sẵn sàng đưa ra, sớm muộn gì cũng sẽ gặp rắc rối. Ngày hôm sau dậy sớm, tôi bị cái lạnh đánh thức dậy. Chắc là hệ thống sưởi đã ngừng hoạt động. Kiểu này, chắc là nước, điện cũng không còn nữa. Mặc dù đã sớm dự đoán sẽ có ngày này, tôi cũng chuẩn bị than và nến. Nhưng đột nhiên mất điện vẫn rất không quen. Vừa mở điện thoại, tôi nhìn thấy tin nhắn thoại mà anh Thánh Mẫu gửi cho tôi. Mặc Vãn Vãn, cô đi đâu rồi? Bố bị ốm. Hãy quay lại chăm sóc ông ấy, mang thêm thuốc và thức ăn về. Cái quái gì vậy? Mấy người này nghĩ tôi đi săn à? Còn bảo tôi mang đồ về. Đã nói cắt đứt quan hệ rồi. Anh ta thật sự không hiểu tiếng người, hay là coi lời của tôi là trò đùa? Sau đó tôi tức giận trả lời anh ta một câu, ôi trời. Thật là một người chỉ biết ý không biết làm việc. Một thằng anh trai lười biếng và ngu ngốc. Gửi xong tôi trực tiếp chặn anh ta luôn, tránh làm phiền tôi. Đột nhiên có tiếng gõ cửa dữ dội. Đi đến cửa thì nghe thấy tiếng của mấy người đàn ông. Cửa này không mở được. Thằng này không phải là mang theo công cụ sao? Cứ thế phá cửa đi. Trong lòng tôi run rẩy. Đây là gặp phải cướp rồi. Môi trường khắc nghiệt dễ dàng buộc người đi đường vòng. Những người ngoài kia đang đói. Trạng thái cáu kỉnh. Không dám tưởng tượng họ có thể làm gì. Lưới điện được chuẩn bị trước là để ngăn chặn loại người này. Nhưng bây giờ mất điện rồi. Nếu họ vào, vậy tất cả vật tư của tôi, bao gồm cả nhà, đều không giữ được. Tôi thậm chí đang nghĩ đến việc chủ động chia sẻ một cái gì đó cho họ, để họ đi. Nhưng nhanh chóng bị tôi bỏ qua. Tôi không phải loại ngu ngốc. Cho những người này một chút lợi ích chỉ khiến họ tham lam hơn thôi. Tôi quay lại nhà bếp và lấy một con dao ma tiên, chuẩn bị đợi đối phương vừa vào sẽ cùng bọn họ liều mạng. Lúc này âm thanh gõ cửa đột nhiên ngừng lại. Tiếng bước chân dần dần xa dần. Tôi mới dám thả lỏng. Ngồi trên ghế sofa, trong lòng dâng lên một cảm giác buồn bã. Chuyện này không chỉ xảy ra hôm nay. Chẳng lẽ tôi một mình rốt cuộc vẫn không thể chống lại sao? Dưới ngày tận thế, tôi tích trữ đầy đủ vật tư, trốn trong ngôi nhà an toàn. Và đám người nhà Thánh Mẫu của tôi đang tự gánh lấy hậu quả. Không biết qua bao lâu rồi, bên ngoài lại có tiếng gõ cửa. Tôi ngạc nhiên. Chẳng lẽ đám người đó lại trở về rồi sao? Nhưng khi lắng nghe cẩn thận, phát hiện thấy tiếng gõ cửa rất có cảm giác nhịp điệu. Đây là thói quen gõ cửa của cá nhân tôi, rất ít người chú ý. Tôi cầm dao ma tiên cẩn thận đi đến cửa. Nhìn qua mắt mèo. Là bạn thân nhất của tôi, chị Huệ Huệ. Cô ấy thế mà vẫn còn sống. Trong lòng tôi lập tức vui mừng. Sau đó nhanh chóng mở cửa cho cô ấy vào. Tôi đã cho cô ấy xem nhà tôi. Nói cũng thú vị. Thiết kế cửa ra vào và cửa sổ của tôi còn có phòng dự trữ. Là Huệ Huệ giúp tôi thiết kế hết. Lúc đầu chúng tôi còn định sẵn, nếu ngày tận thế thực sự đến, có thể sống ở đây cùng nhau. Chỉ là sau này, khi tận thế mới bắt đầu, Huệ Huệ đột nhiên mất tích. Tôi đã thử rất nhiều phương pháp nhưng không thể liên lạc với cô ấy. Tôi thậm chí còn đoán vô số lần cô ấy chết rồi à? Sau khi nghe cô ấy kể lại tôi mới biết, bởi vì cô ấy bị cha mẹ ruột bỏ rơi. Sau này, cha nuôi nuôi cô ấy một mình. Mà thời kỳ tận thế vừa bùng phát, bởi vì cha nuôi đang đi công tác, cô ấy không liên lạc được với cha nuôi, rất lo lắng liền một mình đi tìm. Cuối cùng lại phát hiện cha nuôi đã sớm qua đời ở nước ngoài. Cuộc sống có quá nhiều điều bất lực. Bất hạnh lúc tuyệt vọng luôn rất nhiều. Không ai có thể thay đổi, chỉ có thể chọn chấp nhận. Nhưng ít nhất chúng ta vẫn còn sống. Đó là điều may mắn nhất. Tôi nắm tay Huệ Huệ. Hai chúng tôi nhìn nhau rất lâu không nói nên lời. Cuối cùng đều mỉm cười. Giờ chúng tôi không còn cô đơn nữa. Trong ngày tận thế, có thể có một đối tác chân thành hỗ trợ lẫn nhau, cơ hội sống sót cũng sẽ tăng lên rất nhiều. Huệ Huệ lần này đến chỉ mang theo một cái vali. Cô ấy nói với tôi đã mang theo máy phát điện 2 trong 1 đã được sửa đổi của riêng mình. Nghĩ bây giờ mất điện rồi, chắc cũng có thể có ích. Tôi không thể không khen ngợi cô ấy. Vẫn là chị lợi hại. Vậy tôi có thể bật điều hòa không khí rồi. Thiết bị điện công suất cao không được, chỉ có thể duy trì sạc và chiếu sáng cơ bản. Nhiều nhất cũng là đun nước nấu cơm mà thôi. Có còn hơn không? Dù sao bây giờ đã mất điện rồi. Và bởi vì sự xuất hiện của Huệ Huệ, làm cho cả người tôi yên tâm rất nhiều. Đột nhiên nhớ ra, cửa còn có một tầng hàng rào sắt không khóa. Tôi vừa đến cửa,
Tôi nghe thấy mấy người đã rời đi trước đó, hình như đã trở lại rồi. Sau đó là một vài tiếng bước chân lộn xộn. Tôi nghe một trong số họ nói: gia đình 3 người đó ok phết, lại còn lén giấu nhiều mì ăn liền như vậy. Lần này lập tức đều bị chúng ta cướp đi. Hôm nay cuối cùng cũng có thể ăn no một bữa rồi. Ha ha ha. Tôi lặng lẽ nhìn Huệ Huệ. Trong mắt nhau, nhìn thấy sự hả hê. Mặc Kiếm Kiếm trong khoảng thời gian này bày tỏ lòng thương người tương đương với tự tìm đường chết, môi trường trong ngày tận thế và chọn cách tiết lộ nguồn cung cấp của mình. Không có gì ngạc nhiên khi bị cướp. Có lẽ anh ta nghĩ rằng sau khi tuyết được dọn sạch, có thể mở ra sự tái thiết sau những ngày tận thế, nhưng không ngờ sau tận thế vẫn là tận thế. Bảo tuyết chỉ là một giấc ngủ ngắn. Thế kỷ mùa đông dài đằng đẵng này vẫn chưa kết thúc. Mùa đông này không chỉ là tạm thời. Vô số mùa xuân và mùa thu tiếp theo cũng sẽ đầy những bông tuyết. Và vô tận. Vào bữa trưa, hai chúng tôi đã ăn một ít bánh quy nén, uống chút nước, bởi vì không chắc chắn khi nào tận thế nhiệt độ thấp này sẽ kết thúc. Vì vậy, chúng tôi quyết định tiết kiệm một chút. Sau đó tôi sạc đầy điện thoại bằng máy phát điện. Mặc dù tôi cũng biết, thời kỳ này, điện thoại di động sẽ có ngày bị hỏng. Nhưng bây giờ, nó là một công cụ cần thiết để giao tiếp với thế giới bên ngoài. Trong cộng đồng lại có người nói chuyện. Có người trực tiếp tắc Mặc Kiếm Kiếm, bảo anh ta làm cho mọi người thêm chút gì đó để ăn. Mặc Kiếm Kiếm trả lời: các người đã lấy hết đồ ăn của nhà tôi rồi, còn bảo tôi tìm thứ gì đó cho các người ăn, thật là tham lam. Huệ Huệ đã thấy câu trả lời của anh ta, bất đắc dĩ cười cười, da mặt này thật dày. Anh ta còn không thấy ngại nói người khác tham lam. Rõ ràng bản thân anh ta cũng cầm đồ em mua để làm từ thiện. Tôi cười mà không nói. Trên thế giới này có người là quạ, đứng trên đống than chỉ có thể nhìn thấy người khác màu đen, nhưng vẫn không nhìn thấy chính mình. Trong đêm tối tôi lại bị lạnh cóng mà tỉnh. Tôi nghĩ thời tiết lạnh thế này, vẫn nên lấy tất cả chăn trong nhà đắp lên người mới chống lạnh. Thực ra tôi còn nghĩ đến có nên đặt một cái bếp trong nhà không. Dù sao thì tôi cũng có rất nhiều than, nhưng tôi lo lắng rằng trong một không gian hạn chế, những thứ này không cháy được, nó sẽ gây ra ngộ độc carbon monoxide. Cho nên tôi tạm thời không mạo hiểm như vậy. Khi tôi thức dậy vào buổi sáng, trời vẫn chưa sáng lắm. Tôi không vội dậy, mà là tự nhiên cầm điện thoại lên như trước ngày tận thế. Muốn xem tin tức mới nhất. Trên WeChat có rất nhiều tin nhắn từ mẹ tôi. Tôi không để ý. Tôi đứng dậy và đến bên cửa sổ. Bầu trời bên ngoài cửa sổ vẫn tối như vậy, không có chút ánh sáng nào. Gió lạnh bên ngoài vẫn thổi mạnh. Lúc này điện thoại đổ chuông. Tôi cầm lên xem là điện thoại của dì tôi. Sau khi nhận, bên kia điện thoại truyền đến giọng nói yếu ớt của dì tôi. Vãn Vãn, cháu ổn chứ? Cháu có thể cứu dì không? Tôi lập tức sợ hãi vô cùng, hỏi kỹ mới biết. Dì tôi không đến tìm tôi vì sợ phiền phức, cho nên trực tiếp đến nhà bố mẹ tôi. Nhưng mà Kiếm Kiếm nói với dì nhỏ, có thể cho dì ấy ở một thời gian, nhưng có một điều kiện, cần dì đi ra ngoài tìm đồ dùng về. Bây giờ nhiệt độ bên ngoài, cơ thể con người không thể chịu đựng được. Dì tôi đi nhiều lần cũng không tìm thấy vật tư gì. Cuối cùng bị cảm lạnh và sốt. Điện thoại sau đó đột nhiên bị cúp. Tôi thở dài thật sâu, trong lòng nghĩ phải đón dì nhỏ đến đây. Lúc ở nhà bà ngoại, cũng chỉ có dì nhỏ mỗi lần về nhà sẽ mang cho tôi một số đồ ăn ngon và quần áo đẹp. Vừa quay đầu không biết Huệ Huệ dậy từ lúc nào, nhưng cô ấy rõ ràng đã nghe thấy những gì trong điện thoại. Cô ấy cầm một cái rìu, nghiêm túc hỏi tôi, lấy cái này đi, để tôi cùng em đón dì nhỏ về. Tôi cười gật đầu đồng ý. Sau đó tôi cũng cầm lấy dao ma tiên, đi thẳng đến nhà tôi. Sau một ngày, lại trở về nhà tôi. Căn phòng đã thay đổi rất nhiều. Vào nhà, mẹ tôi chỉ vào dì tôi trên ghế sofa và nói, mày đến tìm dì nhỏ của mày phải không? Ngay đó. Mau mang đi đi. Nhìn khuôn mặt dì nhỏ xanh xao, tôi vô cùng tức giận. Lúc này đứng bên cạnh, anh Thánh Mẫu cũng lên tiếng. Mặc Vãn Vãn, bố cô vì cô mà tức đến phát bệnh, đến bây giờ vẫn còn nằm trên giường. Là con gái không nên trở về hầu hạ sao? Chẳng lẽ phải để anh trai là tôi để làm những việc này? Thật lố bịch. Đây là loại logic gì vậy? Tôi trực tiếp chế giễu, ôi, lúc này còn dùng đạo đức trói buộc tôi à? Anh còn không thể tự ăn được nữa, còn phải chia thức ăn cho người khác để giả vờ hào phóng, không giống như tôi chỉ có thể ăn ngon lành mỗi ngày. Sau khi nói xong không đợi họ phản ứng lại, tôi và Huệ Tuệ liền kéo dì nhỏ đi rồi. Trên đường về, tôi phát hiện có người theo dõi, không cần đoán cũng biết chắc là Mặc Kiếm Kiếm.
Sau đó, chúng tôi đã tránh kẻ theo dõi, trở lại tầng nhà an toàn. Gặp một đôi nam nữ. Họ nhìn thấy vũ khí mà tôi và Huệ Huệ đang cầm, ngạc nhiên. Tôi tự hỏi chuyện gì đã xảy ra với hai người này. Thời gian này không ở nhà. Còn chạy ra ngoài làm gì? Nhưng cô gái đó dám kéo cánh tay tôi, nói với tôi bằng một giọng rất nghiêm túc, người chị em, nơi này không thể ở lại nữa. Đi thôi. Ở đây có người đang ăn thịt người. Dưới ngày tận thế, tôi tích trữ đầy đủ vật tư, trốn trong ngôi nhà an toàn và nhìn đám người nhà thánh mẫu của tôi đang tự gánh lấy hậu quả. Sau đó tôi nghe cô gái nói, cô ta sống trong tòa nhà này với bạn trai. Có hai anh em sống đối diện nhà họ, cũng là vẫn sống sót từ ngày tận thế đến bây giờ. Nhưng mấy ngày nay, trong nhà đó luôn có mùi thịt. Vì vậy, cặp đôi này vô cùng nghi ngờ. Trong thời gian này, nguồn lương thực của mọi người đều không còn nhiều. Họ lấy đâu ra thịt để ăn? Sau đó, khi họ quan sát qua mắt mèo, hôm đó hai anh em ra ngoài, mang theo một cô gái về nhà. Ngay lập tức hiểu được họ ăn loại thịt gì. Sự nguy hiểm của bản chất con người trong thời kỳ tận thế là không thể tưởng tượng chuyện gì cũng có thể xảy ra. Giờ ra ngoài quá nguy hiểm, các cô cũng mau về nhà đi. Chàng trai kia nói xong câu này, mang theo bạn gái của mình đi rồi. Tôi và Huệ Huệ liếc mắt nhìn nhau. Tôi nghĩ tôi phải nhanh chóng trở về ngôi nhà an toàn. Nếu không mấy người phụ nữ chúng tôi sẽ bị bắt. Bất cứ lúc nào cũng có nguy cơ bị bỏ vào nồi. Sau khi về đến nhà, dì tôi bắt đầu kể cho tôi nghe những chuyện xảy ra gần đây. Tôi rơi nước mắt nói, dì ơi, có chuyện gì dì không thể nói với tôi sao? Sao lại nói sợ phiền phức, bà tôi không còn nữa. Dì là người thân duy nhất của tôi. Là tôi nghĩ không thông. Tên chồng khốn nạn của dù đã sớm nuôi Tiểu Tam bên ngoài rồi. Chỉ là tôi không ngờ sau khi tận thế đến, hắn ta thế mà mang theo Tiểu Tam và đứa con hoang, mang về nhà. Còn nói tôi không thể sinh con cho hắn ta. Hắn không thể để cho trong nhà mất đi hương hỏa. Dì tôi còn nói, Tiểu Tam kia vừa đến liền sỉ nhục dì, lấy hết thức ăn và quần áo. Hơn nữa chú tôi cũng chỉ lạnh lùng đứng nhìn, mặc kệ dì nhỏ. Dì tôi bị thương tâm nên quyết định rời đi. Sau khi nghe những lời này, tôi nắm lấy cánh tay của dì nhỏ nói dì nhỏ, từ nhỏ dì đối tốt với tôi đều ghi nhớ trong lòng. Cho nên dì cũng không còn sợ gây thêm rắc rối cho tôi. Thức ăn chắc chắn sẽ có, ba chúng ta ăn ít đi, cũng sẽ không bị chết đói. Nửa đêm tôi không ngủ được, đến cửa sổ và nhìn ra ngoài. Tuyết bên ngoài cửa sổ còn lớn hơn, những bông tuyết trên bầu trời rơi xuống, dường như không bao giờ dừng lại. Về phần nhà tôi, Mạc Kiếm Kiếm ngủ đến chiều mới thức dậy. Thức dậy là cảm thấy đầu nóng, như sắp nổ tung. Anh ta nghĩ mình bị cảm rồi, nằm trong nhà liên tục gọi mẹ. Mẹ anh ta nghe thấy tiếng kêu của con trai mình, nhưng cơn chóng mặt khiến bà ta không thể đứng dậy, cho nên muốn cha của đứa trẻ đi xem trước con trai bị sao. Nhưng không ngờ, tối qua, người đàn ông còn la hét bảo con gái tìm thuốc cho ông ta. Bây giờ đã cứng đờ rồi, như một tấm quan tài lạnh lẽo, không còn hơi thở của người sống nữa. Mạc Kiếm Kiếm thấy không gọi được mẹ mình, tức giận nằm trong chăn lướt điện thoại di động. Mặc dù đã mất điện từ lâu rồi, nhưng anh ta tạm thời còn có mấy củ sạc dự phòng có thể dùng được. Anh ta mở ra vòng tròn bạn bè, nhìn thấy tôi gửi mấy động thái bày thức ăn. Đột nhiên mở to đôi mắt đầy tia máu đỏ, cả người đều toát ra sự âm trầm đáng sợ. Anh ta tự cho mình là người dịu dàng, tốt bụng. Nhưng tại sao người tốt lại không có kết quả tốt? Mà Mạc Vãn thậm chí không quan tâm đến gia đình của mình, bây giờ mà còn có thể sống được đầy đủ như vậy. Ông trời đúng không công bằng. Anh ta không quan tâm cơn đau đầu, đứng dậy và đến phòng bố mẹ tôi. Mẹ tôi nhìn con trai mình, trong mắt có sợ hãi cũng có buồn bã. Chỉ vào người cha trên giường nói, Kiếm Kiếm, bố con, ông ấy không thở nữa rồi, giờ không còn sức lực để buồn nữa. Nhưng với cơ thể của cha anh ta, nhưng lại lộ ra một nụ cười kỳ lạ. Anh ta nghĩ cha anh ta thích nhất đứa con trai này, chắc chắn là không muốn con trai mình chết đói. Anh ta quay người đi vào bếp. Tiếp theo phải làm gì có thể tưởng tượng được. Hôm nay tôi ngồi trên ghế sofa lướt điện thoại di động, nhìn thấy trong nhóm cộng đồng, Mạc Kiếm Kiếm gửi một tin nhắn, nói nhà anh ta có thịt, những người cần đến nhà anh ta tự lấy. Sau khi tôi nói với Huệ Huệ, cô ấy ngạc nhiên, không thể không tự hỏi anh ta lấy thịt ở đâu ra. Làm thành mẫu chưa đủ à? Tự mình không giữ lại ăn, lại nghĩ đến việc phân phối khắp nơi. Bài học lần trước còn không nhớ sao? Tôi không biết, chắc là điên rồi. Vào buổi chiều, Huệ Huệ lại cho tôi xem tin nhắn trong nhóm cộng đồng. Nhiều người lấy thịt về,
Tất cả đều ở trong nhóm, dần dần chửi mắng với Mạc Kiếm Kiếm. Cáo buộc anh ta không có lương tâm, ngay cả cha ruột cũng có thể ăn thịt. Xem thế vậy, tôi hiểu rồi. Thịt được Mạc Kiếm Kiếm phân phát. Là thịt gì? Một khoảng thời gian tôi không biết phải nói gì. Mạc Kiếm Kiếm dùng chính đôi tay của mình, ra tay tàn nhẫn với người thân. Còn muốn mượn danh nghĩa chia thịt nữa, kéo những người khác xuống nước bùn. Đôi khi tôi rất nể anh ta. Rõ ràng có rất nhiều người đều không có tính độc thân và ích kỷ, nhưng lại khăng khăng muốn giả vờ mình rất cao cả trước mặt người ngoài. Rất tốt bụng. Nếu anh ta thực hiện sự ích kỷ của mình đến cùng, có lẽ bây giờ sẽ tốt hơn. Tuyết đã không ngừng rơi kể từ ngày đó. Đến bây giờ, tuyết bên ngoài đã qua vị trí tầng 3 rồi. Đứng bên cửa sổ, đột nhiên cảm giác sau lưng có không khí lạnh lẽo. Tôi cứ tưởng là do gió bên ngoài tràn vào. Lúc này có tiếng gõ cửa. Sau khi tôi và Huệ nhìn nhau một cái, đến cổng chính. Qua mắt mèo, tôi nhìn thấy một khuôn mặt quen thuộc. Là Mạc Kiếm Kiếm. Anh ta thế mà sống đến bây giờ, tôi thực sự không ngờ đến. Tôi và Huệ cầm vũ khí đi ra ngoài cửa. Xem cận cảnh. Sắc mặt của Mạc Kiếm Kiếm chuyển sang màu đen, trông như một con quỷ. Đặc biệt là sự ghen tuông và ác ý. Không giấu được. Anh ta nói, các cô có một cuộc sống tốt đẹp. Tôi nhìn bộ quần áo mỏng manh của anh ta, nói thẳng, anh đã mặc cái này và ở ngoài lâu rồi. Sẽ bị đóng băng đến chết. Ha ha, cô giả vờ làm gì? Nếu cô thật sự quan tâm, thì lấy cho tôi một cái áo lông vũ. Tôi có chút không nói nên lời, tôi chỉ nói sự thật. Ai quan tâm anh ta? Vẫn sĩ diện như vậy à? Mạc Kiếm Kiếm nhìn tôi không hề lay chuyển, đột nhiên dùng giọng điệu yếu ớt nói, mẹ bị tôi làm cho tức giận mà mất rồi. Trước khi chết, bà ấy muốn xin lỗi cô. Thật không? Là các người nợ tôi. Có lẽ thấy tôi vẫn cứng rắn như vậy. Cơn giận dồn nén của anh ta lại nổi lên. Cô có biết tại sao bố mẹ không quan tâm đến cô không? Bởi vì chúng tôi không muốn cô vào đại học. Chỉ muốn cô kết hôn sớm thôi, dùng tiền sính lễ để cưới vợ cho tôi, từ đầu đến cuối. Cô là người dư thừa trong ngôi nhà này, tôi không ngạc nhiên. Vốn sinh ra trong một gia đình trọng nam khinh nữ. Làm sao tôi có thể không hiểu những điều này? Thay vào đó, anh ta giống như một chú hề. Nghĩ những gì mà anh ta nói có thể khiến tôi đau lòng. Nhưng ngoài việc có thể chặn tôi một chút, không có tác dụng gì. Giờ tôi ổn rồi. Huệ không nhịn nổi, không thể không mắng anh ta. Anh không xấu hổ với chuyện này. Thế mà coi là tự hào sao? Thật kinh tởm. Mạc Kiếm Kiếm không trả lời. Ngược lại ánh mắt luôn ở trên người tôi. Tôi nhìn các chỉ số thể chất của anh ta từ từ biến mất. Trên mặt lại xuất hiện nụ cười. Tất cả là lỗi của tôi. Tôi còn ăn thịt người thân của mình. Tôi phải xuống địa ngục. Em gái, em có thể nhận xác cho anh không? Anh không muốn bị người ta ăn thịt. Tôi không để ý đến những gì anh ta nói. Bên ngoài gió lạnh buốt. Tôi không muốn ở lại. Quay đầu vào nhà và đóng cửa lại. Còn về những lời anh ta hỏi tôi trước khi chết, tôi không trả lời. Nhưng câu trả lời là hiển nhiên. Tuyệt đối không. Thế thôi, chúng tôi đang ở trong ngôi nhà an toàn của mình. Sau một năm bình yên. Vào tháng 3, tôi đến cửa sổ như thường lệ. Lúc này tôi rất ngạc nhiên khi phát hiện tuyết bên ngoài không biết từ khi nào đã ngừng rơi. Tôi không quan tâm đến chuyện khác, vội vàng chạy đến nói với Huệ. Thời tiết bắt đầu ấm lên, băng tuyết dần tan chảy. Cũng có thể báo trước, thời tận thế báo tuyết này sắp kết thúc. Vượt qua thế kỷ mùa đông, khi mùa xuân đến, vậy thì mọi thứ đều có thể được tái sinh.